Chúng ta lại tiếp tục thử thách trang trí bàn phím văn phòng nha. Tiếp tục với phím số 8. Chúng ta cùng vẽ món bánh mì kẹp xúc xích nha. Cũng đơn giản dễ làm phải không? Mọi người sẽ vẽ đẹp hơn tôi. Các bạn nhớ bấm like và đăng ký bình luận nha.